chào các bạn đã quay lại với Trang Nguyễn FR Family này, cuộc sống tại Pháp. Hôm nay mình xin giới thiệu cho mọi người món cà ri gà. Thì để làm được món này thì gồm có các nguyên liệu sau. 1,5 kg gà ở đây mình đã rửa rất là sạch rồi, rửa nước muối sạch và thái miếng rồi. Các gia vị gồm có đây 4 nhánh sả, 1 ít gừng, 1 thìa curry. Ở đây là bột nghệ, 1 thìa ngũ vị hương, 1 ít hạt tiêu, 4 tép tỏi, một củ hành tím to, 2 thìa đường, 2 thìa muối. Nếu mọi người có hạt nêm thì có thể cho thêm hạt nêm vào. 1 củ hành tây, 400 ml nước cốt dừa, 1 lít sữa tươi không đường. Và ở đây là mình sẽ gồm có 2 củ khoai lang to khoảng tầm 800 g. Thì các nguyên liệu mình sẽ để cụ thể ở bên dưới cái phần mô tả. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu vào ướp thịt nhé. Thì đầu tiên mình sẽ đập hành nhé. Sả mình đập dập. Đầu tiên là mình sẽ ướp thịt nhá. Thì để ướp thịt này mình sẽ cho này curry này vào này, ngũ vị hương và hạt tiêu này. Tiếp đến sẽ cho đường và muối vào này. Thấy màu đẹp chưa? Ở đây gà của mình cũng đã mỡ rồi nên mình sẽ không cho dầu ăn. Còn nếu mà mọi người mà gà ta ấy quá thì có thể mọi người sẽ cho thêm một tí dầu ăn vào thì nó sẽ thơm. Nó sẽ cái màu rất đẹp rồi đúng không? Thì mình sẽ gọt khoai nhé. Khoai đẹp chưa? Đầu tiên là cho xoong lên bếp này. Và khi mà xoong đã nóng rồi này thì mình sẽ cho này 1 thìa cà phê to. Ở đây là dầu dừa. Dầu dừa ấy thì người ta bảo là nó thay cho cái dầu ăn bình thường ấy. Vì dầu dừa thì mình dùng ấy thì người ta bảo là rất tốt cho cơ thể. Chính vì thế nhà mình thì hiện tại bây giờ là dùng rất là nhiều dầu dừa thay thế. Và đặc biệt khi mọi người mà rán ấy thì nó sẽ thường nó không bị cháy.
Bắt đầu cho xả vào nhé. Đấy, xả bắt đầu vào thì mình bắt đầu cho này hành, tỏi này, để lại một chút để tí nữa mình xào cùng với lại khoai, gừng này. Đấy, khi đã chuẩn bị vàng rồi nhá, mình bắt đầu cho gà vào này. Sau khi đã xào xong thì mình sẽ cho nước vào đây nhé, 200 ml nước vào đây mình đun nhé. Đây mình cho thêm một tí dầu nhá, để mình xào khoai này. Khoai thì mình sẽ cho cái phần này, hành, tỏi còn lại vào này. Mình sẽ cho vào đây một kẹo nước nhé. Trộn đều nhé. Màu đẹp chưa cả nhà? Bây giờ nhé, mình sẽ cho khoai vào này. Mình tráng chảo này. Và tiếp đến mình sẽ cho cái hỗn hợp này, sữa và nước cốt dừa vào nhé. Đây là kết quả mình làm nhé mọi người.
Nhìn rất là ngon này, màu đẹp không? Wow! Để được tiếp tục theo dõi các video của mình thì mọi người hãy đăng ký, nhấn chuông cho mình nhá, để mình có động lực làm các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!